chào các bạn, mình đang ở một cái công viên và nó khá là yên tĩnh. Ngày hôm nay thì mình sẽ chia sẻ với các bạn câu chuyện một hành trình của mình khi mà mình khám phá ra mục tiêu sống của mình không còn phải là tiền nữa. Cách đây một vài hôm thì mình có nói chuyện với một anh CEO, anh ấy làm trong lĩnh vực thương mại điện tử. Và lúc đó thì mình cũng chia sẻ cái câu chuyện của mình, cái hành trình của mình sau 10 năm kinh nghiệm làm về lập trình. Sau đó thì mình đã bỏ nó và theo đuổi nghề làm phim. Và lúc đó anh ấy tỏ ra rất là tiếc nuối về cái hành trình của mình. Và anh ấy có đưa ra cho mình một cái offer là nếu mà bây giờ đưa cho em một offer, em theo đuổi nghề thương mại điện tử và nó có thể làm ra rất là nhiều tiền, cũng như là em có một cái cơ hội rất là lớn, thì em có theo đuổi nó không? Thì lúc đó các bạn biết sao không? Mình không hề đắn đo suy nghĩ, mình đã đưa ra câu trả lời luôn là không. Bởi vì lúc đó mình đã rất là thấu hiểu bản thân mình, và mục tiêu sống của mình lúc đó không còn phải là tiền nữa, và mình đã từ chối anh ấy. Trong vlog ngày hôm nay thì mình sẽ chia sẻ với các bạn 4 câu chuyện nhỏ. Mỗi câu chuyện thì nó sẽ tương đương với một hành trình của mình. Hành trình đầu tiên mình khám phá ra hạnh phúc thực sự là gì. Hành trình tiếp theo mình theo đuổi một lối sống tối giản. Và tiếp theo đó là hành trình mình sống ở những thành phố mới, ở các quốc gia mới. Và cuối cùng là hành trình mình từ bỏ một cái công việc có một mức lương thu nhập ổn định để theo đuổi đam mê của chính mình. Cách đây một vài năm thì mình có chia sẻ với các anh chị em trong công ty cũ của mình một bài viết mang tên Hạnh phúc thực sự là gì. Thì cái ngày hôm đó mình đã thấu hiểu bản thân mình, và thực sự hạnh phúc mình đã hiểu nó là gì. Trước kia thì mình cứ nghĩ rằng là hạnh phúc là những cái mình mong muốn và mình đạt được nó thì nó là hạnh phúc. Càng về sau thì mình lại càng thấy rằng là nó chỉ là một cái gì đó bề nổi. Có rất là nhiều cách có thể khiến mình hạnh phúc hơn. Ví dụ như là mình buông bỏ một thứ gì đó cũng khiến mình hạnh phúc hơn. Và mình nhận ra rằng là hạnh phúc bền vững nhất nó đến từ chính bên trong bản thân mình. Khi mà mình thu nhận những cái hạnh phúc từ phía bên ngoài, ví dụ như mình theo đuổi vật chất, mình mong muốn có một chiếc xe mới, có một ngôi nhà mới. Khi mình đạt được nó thì ngay cái lúc mà mình đạt được nó đó, mình cảm thấy hạnh phúc. Nhưng mà nó qua đi rất là nhanh. Khi mà các bạn mua một cái xe chẳng hạn, mình cũng đã từng. Lần đầu tiên mình mua được một chiếc xe, mình cảm thấy vô cùng hạnh phúc. Trời ơi, sĩ lắm. Các bạn biết không? Lái xe về quê khoe với tất cả người này người kia. Mình nghĩ lại mình vẫn còn cảm thấy là ủa sao cái ngày đấy mình lại hành động như thế. Nhưng mà thực sự thì sau đó khoảng tầm một vài tháng, ngày nào mình cũng chăm sóc chiếc xe của mình, mua bao nhiêu là phụ kiện cho nó. Nhưng mà về sau thì càng ngày càng thấy nó rất là bình thường, nó như một công cụ khác của mình thôi. Cuối cùng thì nó chỉ là một cái công cụ để di chuyển. Căn nhà cũng tương tự, và khi đó mình nhận ra rằng là còn rất là nhiều thứ có thể khiến mình hạnh phúc nữa. Ví dụ như là đơn giản là một buổi chiều mình ngồi ở một cái công viên, chẳng tiêu một đồng tiền nào cả. Chỉ đơn giản là mình viết một bài blog. Ngày xưa thì mình có viết blog, và sau khi mà hoàn thành xong cái bài blog đó thì mình cảm thấy mình cũng rất là hạnh phúc. Hạnh phúc khi mà có một ai đó họ khen bài blog của mình, không hẳn là khen mà họ nói rằng là bài blog của mình giúp họ nhận ra điều gì đó trong cuộc sống. Và mình tự nhiên mình thấy rằng là cái sự cho đi nó cũng là một phần hạnh phúc. Có rất là nhiều thứ khác từ bên trong bản thân mình. Khi mà mình hiểu sâu hơn bản thân mình là tại sao mình buồn, tại sao mình vui, thì tự dưng khi mà mình hiểu bản thân rõ như thế thì mình cũng cảm thấy hạnh phúc. Vậy thì chung quy có rất là nhiều loại hạnh phúc ở trên cuộc đời này. Nhưng những hạnh phúc đến từ phía bên ngoài thì đôi khi mình không thể kiểm soát được nó. Ví dụ như là mình đâu biết được chiếc xe của mình nó sẽ gắn liền với mình mãi mãi. Nhưng mà nếu mà một cái hạnh phúc từ phía bên trong thì nó là bên trong bản thân bạn và bạn có thể kiểm soát được nó. Mình nghĩ một cái hạnh phúc bền vững là một cái hạnh phúc mà có thể là trước mắt bạn không nhìn được ra nó, nhưng về lâu về dài bạn càng ngày càng thấy hạnh phúc hơn vì điều đó. Thì đó là một cái hạnh phúc bền vững. Và khi mà mình nhận ra rằng là hạnh phúc nó đến nhiều hơn từ phía bên trong mình, thì lúc đấy mình cũng đã bắt đầu đặt ra câu hỏi rằng là vậy thì nếu mà với một số tiền vừa đủ thôi, mình có hạnh phúc được không? Thì câu trả lời là có. Mình đã bắt đầu tập sống tối giản. Ngày xưa thì với một cái mức lương khởi điểm khi ra trường của mình, một cái mức lương mà mình nghĩ là cũng khá là ok, nhưng mà mình luôn luôn cảm thấy thiếu các bạn ạ. Mình luôn luôn cảm thấy thiếu. Lúc nào mình cũng cảm thấy rằng là cuối tháng mình lại trả nợ thẻ tín dụng. Lúc nào mình cũng cảm thấy là nó thiếu lắm.
Lúc đó thì mình thích cái gì là mình muốn mua cái đó. Mình, chi phí xe này, chi phí mua rất là nhiều thứ linh tinh, và ví dụ như là đến trung tâm thương mại thì mình mua sắm rất là nhiều thứ. Và lúc đó thì cái hạnh phúc đó nó đến nhanh lắm. Khi mà mua xong thì cảm thấy hạnh phúc, nhưng mà về sau thì lại thấy nó thực sự là chẳng cần thiết lắm trong cuộc sống của mình. Mình nhận ra rằng là nếu mà một cuộc sống tối giản thôi thì đâu đó vẫn ok mà. Mình đọc một cuốn sách là Lối sống tối giản của người Nhật, và lúc đó thì mình nghĩ rằng là biết đâu thử thử theo cái lối sống này cũng thấy ok. Và lúc đó thì mình bắt đầu tập sống tối giản, mình vứt bớt những cái thứ mà mình không cần thiết đi. Khi mà mình bắt đầu chuẩn bị muốn mua một cái gì đó thì trong đầu mình đặt ra câu hỏi rằng là liệu có thực sự cần không? Nếu không có nó thì có sống được không? Câu trả lời là ok, nếu không có nó vẫn sống được bình thường. Lúc đó mình không mua nó nữa, mình không cần nó nữa. Ví dụ như là mình đang có 3 đôi giày rồi, một đôi giày chạy, một đôi giày đi chơi, một đôi giày cho các sự kiện quan trọng. Mình đi đến trung tâm thương mại và mình thấy một cái đôi giày rất là mới, một cái mẫu rất là mới, trời ơi nó đẹp. Mình bắt đầu hỏi mình có thực sự cần nó không. Lúc đó trong đầu mình không, chẳng cần. Cái giày cũ vẫn còn đi rất là tốt, tại sao mà cần phải mua một cái đôi giày mới để làm gì? Không, không cần nó. Thế là lối sống tối giản bắt đầu từ đó. Mình vứt bớt các thứ đi. Trong nhà mình ngày xưa có rất là nhiều thứ. Mình sưu tập rất là nhiều sách. Mình sưu tập rất là nhiều quần áo. Mình có rất là nhiều giày dép. Mình có rất là nhiều đồ điện tử. Lúc đó thì mình bỏ hết mọi thứ đi. Sách, thay vì là mình có một cái tủ sách rất là lớn, chẳng để làm gì cả, lúc đó mình thay thế bằng Kindle. Một chiếc Kindle bé bé xinh xinh lưu được cả ngàn quyển sách. Và rất nhiều thứ khác. Quần áo thì mình sẽ không mua quá nhiều, mình không chạy theo mốt nữa, mà mình mua những quần áo thực sự chất lượng và thực sự tốt, và chỉ ít thôi. Lúc đó thì cuộc sống tối giản của mình nó bắt đầu nó nhen nhóm. Và mình cảm thấy nếu mà mình để tâm quá nhiều đến những cái đồ vật xung quanh mình thì mình lúc nào cũng bận tâm luôn. Khi mà mình có một chiếc xe lúc nào mình cũng sợ là nó bẩn, lúc nào mình cũng sợ nó xước. Trời ơi, đi ra đường mà tự nhiên thấy nó bị xước xước một tí, tiếc lắm luôn ấy. Mà thấy nó bẩn thì lại phải đi rửa. Từ ngày mà mình bán cái chiếc xe đó đi, mình chẳng còn phải quan tâm gì cả. Đi ra đường book Grab xong, đi từ điểm A đến điểm B, thậm chí còn chẳng phải quan tâm là lái xe, chẳng phải quan tâm đến phạt nguội hay là gì cả. Nhẹ hẳn đầu luôn. Khi mà mình có quá nhiều tủ sách đi, mình có quá nhiều sách, đến lúc mà mình chuyển nhà, trời ơi, bê một cái thùng đồ nó to bự luôn. Và bây giờ cái Kindle đấy mang đi đâu cũng được, dễ lắm. Khi mà mình bỏ hết mọi thứ, mình cảm thấy là nó nhẹ nhàng, và mình chỉ tập trung vào những thứ gì cốt lõi của giá trị cuộc sống của mình thôi. Ví dụ như là ngày đó thì mình tập trung vào công việc này, mình tập trung vào các mối quan hệ gia đình, mối quan hệ bạn bè, xây dựng trở nên tốt hơn, dành nhiều thời gian hơn cho những người mà mình yêu quý. Cái thời điểm mà tập lối sống tối giản đó cũng là cái thời điểm mà mình nhận ra đâu là những chi phí thực sự cần thiết, đâu là những chi phí có cũng được mà không có cũng được, đâu là chi phí lãng phí. Thì mình chia ra những cái bảng như thế, và bắt đầu là khi mà mình nhận ra rằng lối sống tối giản của mình chỉ cần focus vào những thứ thực sự cần thiết trong cuộc sống của mình thôi. Và đó cũng là hành trình mà mình nhận ra rằng là ít tiền thì vẫn có thể hạnh phúc được, vì mình kết nối giữa hai thứ khi mà mình nhận ra hạnh phúc từ phía bên trong và mình sống một lối sống tối giản. Nhưng mà lúc đó thì mình vẫn còn so sánh xã hội. Khi mà mình so sánh xã hội, mình thấy người này người kia hơn mình. Rồi là thậm chí là mình so sánh với những người bạn của mình. Những người bạn của mình có thể là các bạn ấy ra trường, các bạn ấy đã có một cái công việc rất là tốt, các bạn ấy vươn lên trong công việc rất là vượt bậc luôn. Và lúc đó mình so sánh với bản thân mình thì tự nhiên mình thấy là hình như mình vẫn còn thứ gì đó kém cỏi hơn họ rất là nhiều. Không nói về tiền đâu, bởi vì là lúc đó thì mình cũng dần dần nhận ra rằng là mình có thể sống với một mức ít tiền vẫn có thể hạnh phúc được, và hạnh phúc nó đến từ phía bên trong của mình. Nhưng mà khi mà mình so sánh xã hội thì mình cảm thấy đôi khi là cảm thấy chạnh lòng một chút.
Thế nhưng mà có một cái giai đoạn mà mình chuyển từ Hà Nội vào Sài Gòn và sống 1 tháng ở Malaysia và một vài tháng ở Bangkok, thì mình bắt đầu nhận ra rằng là khi mà ở một môi trường mới, không còn một ai quan tâm đến mình nữa. Mình vào Sài Gòn và lúc đó gần như là không có bạn bè thân thiết. Mình ra đường và cũng chẳng ai quan tâm là mình có bao nhiêu tiền trong ví cả. Cũng chẳng ai quan tâm là mình làm gì, rồi mình có chức vụ to hay là nhỏ, hay mình có đủ ăn đủ sống hay không. Khi không còn một ai quan tâm đến bạn nữa thì bắt đầu là quay về bản thân mình, bắt đầu là đặt ra một cái câu hỏi rằng là vậy thì mình sống vì điều gì? Điều gì thực sự mình cần ở trong cuộc sống này? Lúc đó thì mình trải nghiệm cuộc sống ở Malaysia, trải nghiệm ở Bangkok và mình bắt đầu có những cái cảm xúc nó vô cùng khác biệt mà thực sự là từ trước đến giờ mình chưa bao giờ trải qua những cái cảm xúc như thế. Malaysia mình trải qua một cái cảm xúc nhớ nhà khủng khiếp luôn. Ngày xưa mình luôn luôn nghĩ rằng là mình sẽ phải đi nước ngoài mình sống thử xem thế nào. Và đến khi được sống ở một đất nước văn minh rồi thì bắt đầu lại thấy ui nhớ Hà Nội khủng khiếp luôn, nhớ Sài Gòn khủng khiếp luôn. Cái quãng thời gian ở Malaysia và Bangkok cũng chính là cái quãng thời gian mà mình nhận ra cái khủng hoảng bản dạng là một cái dạng khủng hoảng khi mà không còn một ai quan tâm đến bạn, không còn một ai công nhận bạn nữa thì bắt đầu quay về bản thân. Và lúc đó thì mình đặt câu hỏi rằng là tiếp tục kiếm tiền như bình thường rồi để làm gì khi mà mình chỉ có cần một số tiền rất là nhỏ để duy trì cuộc sống thôi. Bắt đầu mình tìm được ra đam mê của mình. Ngày xưa thì mình thích viết vẽ, mình thích viết blog, nhưng mà cũng có một khoảng thời gian mình thích chụp ảnh, mình thích chút gì đó nghệ thuật. Và sau này mình nhận ra rằng là mình kết hợp giữa storytelling, giữa việc mình viết và giữa việc chụp ảnh, quay phim thì nó trở thành làm phim. Và lúc đó mình nhận ra rằng là làm phim chính là một con đường mà mình muốn theo đuổi bấy lâu nay. Cái thời gian ở Malaysia và Bangkok cũng chính là cái thời gian mà mình đưa ra quyết định là mình sẽ từ bỏ một công việc mà mình có hơn 10 năm kinh nghiệm, công việc lập trình với một mức lương rất là ổn định và tốt, để mình theo đuổi nghề làm phim rất là bấp bênh và có thể là mình không biết trước được tương lai nó như thế nào, nhưng mà mình đã quyết tâm theo đuổi nó vì đó chính là con người của mình. Và mình cảm thấy là buổi sáng mình thức dậy mình cảm thấy vui, mình cảm thấy hạnh phúc, như đó là đủ rồi. Một cái mức lương nhỏ thôi, đủ sống thôi là cũng đã bắt đầu là mình cảm thấy ổn rồi. Mình không cần quá nhiều tiền để thực sự hạnh phúc. Thực ra thì mình không hề phủ nhận giá trị của đồng tiền. Nếu không có tiền thì chắc chắn là mình sẽ không có những cái trải nghiệm đó, cũng không thể đến được với nghề làm phim như ngày hôm nay. Mình cần phải thừa nhận tiền là một thứ gì đó rất là quan trọng trong cuộc sống. Nhưng khi mà mình thay đổi góc nhìn về tiền thì bắt đầu là mình thay đổi hoàn toàn mindset, thay đổi hoàn toàn về cách mình sống. Khi mà trước kia mình đặt tiền là mục tiêu quan trọng của mình thì bắt đầu là hàng năm mình có KPI. Nếu mà mình cảm thấy là cái KPI của mình nó thấp hơn những người bạn của mình chưa mua được nhà, chưa mua được xe thì mình bắt đầu là cảm thấy hụt hẫng, cảm thấy bản thân mình có gì đó chưa ổn. Và khi mà cái kỳ vọng của bạn so với cái thực tế của bạn nó quá cao, ví dụ như là kỳ vọng của bạn là cần mua một cái căn nhà ở trung tâm thành phố Hồ Chí Minh trong năm tới, nhưng mà thực tế mức lương chỉ có 1.000 đô một tháng thôi, thì bắt đầu là giữa cái kỳ vọng đó và cái thực tế nó đang chênh nhau quá là nhiều. Thì khi mà nó chênh nhau quá nhiều như thế, các bạn sẽ sinh ra một cái cảm giác rất là ngột ngạt. Đó chính là lý do rất là nhiều bạn trẻ đã mua nhà từ rất là sớm, nhưng mà với số tiền từ vay mượn và từ người thân bạn bè sau đó lại cảm thấy cuộc sống sau đó nó vô cùng ngột ngạt luôn. Chỉ đi làm trả nợ và lúc đó thì trong đầu lúc nào cũng chỉ nghĩ đến tiền. Khi mà mình thay đổi cái mindset của mình, tiền chỉ còn là công cụ. Lúc đó thì khi mà mình có nhiều tiền, ok, mình sẽ sử dụng nó dành cho marketing, dành cho quảng bá các sản phẩm của mình. Nhưng mà mình có ít tiền thì mình lại có cách khác. Mình sẽ sử dụng những cái phương pháp marketing miễn phí. Mình không cần phải quá nhiều tiền để sống vui và không cần quá nhiều tiền để cảm thấy hạnh phúc. Khi mà mình không còn đặt tiền là một cái mục tiêu sống, khi mà mình chỉ coi tiền là một công cụ, lúc đó mình cảm thấy nhẹ nhàng lắm. Mình có thể sống hoàn toàn thoải mái ở một cái hostel ở Bangkok chỉ có 100.000 một đêm, vẫn cảm thấy rất là vui. Mình biết là với một cái khách sạn 5 sao, 6 sao ở Bangkok
thì nó mang lại những cái trải nghiệm rất là tuyệt vời. Các bạn có trang thiết bị, có rất là nhiều những cái vật dụng, rồi một môi trường rất là tốt, có một cái view rất là đẹp, chọn thành phố. Nhưng mà ở một cái hostel thì ở một cái tầng nào đó các bạn sẽ có được những niềm vui khác. Ví dụ như là bạn có thể kết bạn với những người bạn thuộc những cái quốc gia khác, có những cái câu chuyện rất là vui, những cái mảnh đời, những cái chia sẻ mà bạn chưa bao giờ được nghe. Ở khách sạn 5 sao rất là hiếm khi có thể nghe được những cái câu chuyện như thế. Thì khi mà bạn cứ loay hoay theo đuổi một cái tầng nào đó thì các bạn sẽ bỏ lỡ một cái tầng có thể là phía dưới. Nếu mà bạn theo đuổi tầng phía dưới thì bỏ lỡ cái tầng phía trên. Thì đâu đó nó cũng sẽ có những cái ưu và nhược điểm của nó. Thực ra trong cái hành trình đó thì mình cũng hiểu hơn về đồng tiền. Trước đó thì mình cứ nghĩ rằng là sẽ làm cái gì đó thật nhiều tiền, nhưng mà về sau thì mình hiểu bản chất của tiền nó đơn giản thôi. Tiền đơn giản thì nó là tượng trưng cho cái giá trị bạn mang lại cho mọi người, cho xã hội, cho một nhóm người nào đó. Ví dụ như là bạn chở một người từ điểm A đến điểm B thì giá trị của nó là giá trị di chuyển từ điểm A đến điểm B. Nhưng cũng với một cái khoảng thời gian đó mà bạn chở 100 người từ điểm A đến điểm B thì bạn mang lại gấp 100 lần giá trị đó. Thì đơn giản như thế thôi. Khi mà bạn không quan tâm quá nhiều đến tiền, nhưng mà bạn vẫn mang lại rất là nhiều giá trị cho xã hội, cho những người khác, thì tiền tự dưng nó đến. Mình hiểu rõ điều đó, mình không còn đặt tiền là một mục tiêu sống của mình nữa. Cảm ơn các bạn đã theo dõi vlog ngày hôm nay, và mình hy vọng là mình sẽ chia sẻ nhiều hơn về hành trình sống của mình, về hành trình khám phá rất là nhiều thứ sâu sắc trong bản thân mình, và mình sẽ chia sẻ nó ở trong những cái video tiếp theo. Đừng quên để lại một like và một subscribe, bởi vì là khi mà các bạn like video của mình thì nó sẽ gợi ý đến những người khác và mọi người sẽ biết đến video của mình nhiều hơn. Cảm ơn các bạn rất là nhiều.